Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ bánh bao nha, nhân thịt đặc biệt, bánh bao mini, nhỏ gọn nhưng mà bông xốp mềm cực kỳ ngon luôn. Lớp bột thì trắng tinh, để cả ngày nó cũng không có bị chai cứng. Thì bây giờ thì mời các bạn mình cùng vào bếp thực hiện luôn nè. Ở đây là mình có 300g bột mì, thì mình dùng cái loại bột hoa ngọc lan cho nó trắng. Tiếp theo mình có 180ml nước lọc bình thường. Một muỗng cà phê men khô là 4g men nha, loại men làm bánh mì. Một muỗng canh dung đường, muỗng cà phê baking powder, nửa muỗng cà phê muối. Rồi sẽ cho muỗng canh đường vào thau. Một muỗng cà phê men khô. Một muỗng cà phê baking powder, bột nở làm bánh, muối. 180ml nước. Cùng với bột luôn, mình cho hết vô một lần. 300g bột thì các bạn cũng có thể dùng bột mì đa dụng, nhưng mà cái bột mì đa dụng thông thường thì cái bánh nó sẽ hơi vàng vàng một chút. Còn cái bột hoa ngọc lan hoặc là cái bột hoa hồng thì cái bánh của mình nó sẽ trắng. Một muỗng canh dầu ăn, nhồi đều lên. Còn thích cái vỏ bột của mình nó béo ngon và nó trắng nhiều hơn thì các bạn thay nước lọc bằng sữa tươi không đường thì cái vỏ bánh nó sẽ ngon hơn. Nhồi đều xong thì các bạn đập bột vậy nè, để cho cái phần da bên ngoài nó láng mịn. Bột nó sẽ quyện thành khói và nó hơi mềm. Mình đậy kín, mình chờ từ 1 đến 2 tiếng đồng hồ. Còn này là phần nhân, thì mình có đây 300g thịt nạc quay heo, mình xay ra sẵn để làm phần nhân. Hoặc là các bạn dùng thịt nạc sắc hạt lựu, hành tím và tỏi, hành lá và ngò rí. Gia vị thì mình có muỗng cà phê hạt nêm, muỗng cà phê đường. Còn này là cái bột nấu la ru nè. Thì các bạn thích cái hương vị nào mình có thể cho vô đây thêm một ít nữa để tạo cái hương thơm. Mình có thể dùng bột la ru, bột bò kho, bột cà ri hoặc là cái bột xá xíu nha. Tùy ý thích cái hương vị nào thì các bạn cứ cho, và mỗi một hương vị nó sẽ ra cái nhân khác nhau. Mình trộn thật là đều. Thì bây giờ phần thịt nó cũng dẻo ngon rồi nè. Mình chỉ dùng thịt thôi, không có cần thêm gì hết á. Quay trở lại bột, mình ủ 1,5 tiếng đồng hồ. Thì bây giờ mình thấy khối bột nó nở gấp đôi. Nó không có đàn hồi là bột nó nở tốt. Rồi bây giờ các bạn sẽ lấy nó ra. Bột rất là mịn luôn, mềm tay, không hề bị khô. Mình dùng cái loại bột này nè thì cái bánh nó trắng lắm. Bánh hấp là các bạn dùng bánh cái hiệu này đi, nó sẽ ngon. Cho chút xíu bột khô ra, rồi các bạn nhồi sơ lại một cái cho những cái bong bóng ở bên trong bột này nó bể đi. Thì cái phần bột một chút các bạn vo bánh nó sẽ không có bị bong bóng bọt khí. Chia bánh nha. Mình làm những cái bánh nhỏ nhỏ mini nên là mình sẽ chia ra cái phần bột nhỏ nhỏ. Cái bánh bao này các bạn đừng có làm lớn, tại vì phần thịt mình làm cái kiểu là thịt nạc không à. Mỗi một viên bột mình sẽ lận từ bên ngoài vào trong, vo tròn. Nhớ phủ chút xíu bột khô cho nó đừng có bị dính. Làm xong thì các bạn sẽ đè dẹp rồi cái mình cán nha. Bí quyết để cho bột nó không có bị co là các bạn cán sơ qua một lần, rồi mình cứ để yên qua một bên. Một chút nữa quay trở lại cái cục bột đầu tiên các bạn cán lần 2 là bột nó sẽ không có bị co mà nó thẳng ra. Cái phần da nó cũng láng hơn đó. Rồi lấy cái cục bột đầu tiên nè, mình sẽ cán trở lại thêm một lần nữa cho các bạn xem. Bột hoàn toàn không bị co rút, và cái miếng bột nó cũng láng nữa. Đây cũng là cái cách để làm bánh bao chung, bánh bao truyền thống nhân thịt củ sắn, cũng như là bánh bao chiên rồi đó. Bây giờ mình lấy một cái muỗng nhân mình cho vào giữa ha. Túm các cái mép lại. Mình sẽ tụ cho nó hình tròn, chút xíu nữa mình sẽ làm mà mình xếp lên những cái cạnh cho nó đẹp. Vo tròn lần lượt rồi để qua bên hết một lần đi, rồi chút quay trở lại các bạn hãy xếp cái cạnh. Tại vì xếp cái cạnh sớm quá một chút nữa nó cũng bị mất nét. Cho nhân ít thôi nha, đừng có nhiều quá. Nhưng nhiều quá ăn nó cũng khô không ngon đâu. Rồi bây giờ vo tròn sơ lại cái, bắt đầu các bạn xếp nè. Mình xếp cái cạnh
có thể là 2 cạnh hoặc là 3 cạnh. Rồi các bạn sẽ lấy cái ngón tay mình quéo quéo vậy nè, để cho cái cánh nó bung bung ra nhìn nó đẹp hơn. Cái phần này thì tùy ý thích nha, muốn làm cho nó dễ thương thì các bạn có thể làm vậy, còn không thì mình cứ để cái bánh tròn mình hấp luôn cũng ngon, không sao hết ha. Cái bánh này dù là tròn hoặc là các bạn xếp muối gì nó cũng đẹp, nó không có bị sệ bánh đâu. Xếp hết một lần xong rồi cái bắt đầu mình đi hấp luôn. Tại vì cái thời gian mà mình gói và mình xếp bánh là cũng mất hết 5 đến 10 phút rồi, nên là xếp xong là đi hấp luôn, không có cần phải ủ thêm nữa đâu nha. Các bạn ủ lâu quá là hấp ra cái bánh nó cũng nhanh. Rồi mình làm xong hết rồi nè, bắt cái nồi nước sôi trên bếp đi, gần chút chất bánh vô mình hấp. Thì cái bánh này có thể là mình sẽ hấp 2 đợt. Cái đợt nào các bạn gói trước thì mình sẽ chất vào trong nồi mình đi hấp trước. Mình chất vô bao nhiêu đây đi, còn phần còn lại thì đậy bằng cái khăn á. Nước sôi sẵn thì mình hấp ở lửa trung bình 12 phút cho thịt nó chín. Đủ thời gian là tắt bếp, rồi cái mở nắp nhẹ ra nha, cho hơi nước nó bốc ra từ từ. Bánh nó không có sốc nhiệt, nó trắng tinh nè. Sẽ lấy nó ra. Đây là cái đợt bánh đầu tiên, còn lại mấy cái mình sẽ hấp tiếp cái đợt thứ hai. Mỗi một lần thì cũng nhớ là hấp 12 phút tính từ lúc nước sôi. Bánh trắng tinh láng bóng. Tại vì cái bánh này mình hấp nhỏ đó, nếu mà làm lớn là phải hấp tới 15 phút thì phần nhân nó mới chín. Còn như nhân mà các bạn đã xào sẵn rồi thì mình không có cần phải hấp lâu quá đâu. Bánh mềm xốp nè, cầm lên nó nhẹ tay lắm. Cái phần thịt ở bên trong nó tụ lại một khối nè, giống y như cái viên xíu mại vậy đó. Ngon lắm các bạn, nó có hương thơm á. Mình cho cái bột la ru vô nó có giống như là mình đang ăn la ru rà vậy. Ngon quá chừng luôn. Bánh bông mềm. Bột bánh bao mà làm ra nó bông xốp vậy là nó ngon. Và quan trọng nhất cái lột da nó tróc lóc là bánh bao mới thành công. Còn cái phần lột da không tróc là nó không ngon nha. Mình nêm gia vị rất là vừa miệng, mặn mặn ngọt ngọt. Phần nhân thì nó thơm nè, bột thì nó bông bông mềm mềm xốp xốp. Đợt bánh thứ hai mình đã hấp xong hết rồi nè. Bánh này các bạn cứ để yên, nguội vài tiếng ăn vẫn ngon luôn nha, không có bị cứng đâu. Mình pha bột vậy bánh ngon lắm. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video nha. Nếu chưa đăng ký thì bấm đăng ký để nhận các video mỗi ngày, cũng như là để ủng hộ kênh mình luôn. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm, lựa chọn và mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.